Hãy thử tưởng tượng một chuyện rất đáng sợ như thế này. Nếu ngày mai nhân loại bỗng nhiên mất khái niệm thứ Bảy và Chủ nhật, xã hội hiện đại có thể sẽ hỗn loạn ngay lập tức. Các sân bóng đá sẽ vắng người, trung tâm thương mại sẽ thay đổi hoàn toàn cách hoạt động. Hàng không, du lịch, quán cà phê, nhà hàng, rạp phim sẽ lao đao. Quan trọng hơn, hàng tỷ con người sẽ cảm thấy như bị lấy mất thứ gì đó cực kỳ quan trọng trong cuộc sống. Có vẻ là hơi cường điệu nhưng sự thật chính là như vậy. Bởi cuối tuần ngày nay không chỉ là ngày nghỉ, nó giống như một cột mốc tinh thần của cả một nền văn minh hiện đại. Người ta có thể chịu đựng một tuần áp lực chỉ vì biết rằng thứ Sáu đang tới gần và sau đó sẽ là thứ Bảy và Chủ nhật. Điều thú vị nhất nằm ở chỗ, hai ngày nghỉ cuối tuần mà chúng ta xem là hiển nhiên lại từng không hề tồn tại trong phần lớn lịch sử loài người. Khoảng hơn 150 năm trước, đa số công nhân trên thế giới gần như không có khái niệm nghỉ thứ Bảy và Chủ nhật. Họ làm việc 6 đến 7 ngày mỗi tuần, nhiều nơi làm từ sáng tinh mơ đến tối mịt. Có nhà máy tại Anh thế kỷ 19 bắt công nhân làm 14 đến 16 tiếng mỗi ngày. Trẻ em cũng lao động như người lớn. Cuộc sống của họ bị cuốn vào guồng quay máy móc không nghỉ. Và rồi từ chính cái thế giới ngột ngạt ấy, khái niệm 2 ngày nghỉ cuối tuần mới ra đời. Nhưng nguyên nhân thực sự phía sau không chỉ đơn giản là lòng tốt hay nhân đạo, nó còn liên quan đến việc làm thế nào để những người công nhân phải được tiêu tiền. Hãy bắt đầu bằng lịch sử. Ngày nay chúng ta quen với kiểu sống rất công nghiệp, sáng thứ Hai uể oải đi làm, giữa tuần bắt đầu mệt, đến tối thứ Sáu thì sung sướng như vừa được tha tù. Nhưng trong phần lớn lịch sử nhân loại, con người không sống như vậy. Người nông dân thời xưa làm việc theo mùa vụ, theo ánh sáng mặt trời và thời tiết. Mùa gặt thì làm cực kỳ vất vả, mùa đông có khi rảnh hơn một chút. Cuộc sống của họ xoay quanh thiên nhiên chứ chưa bị đồng hồ kiểm soát hoàn toàn như hiện nay. Ngay cả khái niệm tuần lễ cũng chủ yếu mang ý nghĩa tôn giáo hơn là lao động. Người Do Thái có ngày Sa-bát để nghỉ và cầu nguyện. Kitô giáo coi Chủ nhật là ngày linh thiêng. Thế giới Hồi giáo lại xem thứ Sáu là ngày quan trọng nhất ở trong tuần. Nhưng những ngày nghỉ ấy rất khác xa cuối tuần hiện đại. Một người nông dân thời Trung Cổ, dù đến ngày cầu nguyện vẫn phải chăm gia súc, sửa nông cụ hay chuẩn bị mùa vụ. Một người buôn bán vẫn phải lo chuyện kiếm ăn. Khi ấy chưa tồn tại ranh giới rõ ràng giữa làm việc và nghỉ ngơi. Mọi thứ chỉ thực sự thay đổi khi nhân loại bước vào cuộc cách mạng công nghiệp. Đây là thời điểm con người bắt đầu bị đồng hồ thống trị hoàn toàn. Máy móc xuất hiện khiến nhịp sống thay đổi khủng khiếp. Nhà máy không quan tâm trời nắng hay mưa, dây chuyền sản xuất không quan tâm con người có mệt hay không. Và lần đầu tiên trong lịch sử, hàng triệu người phải sống theo tiếng còi báo ca vào làm việc. Khoảng cuối thế kỷ 18 đến đầu thế kỷ 19, châu Âu bước vào thời kỳ bùng nổ mạnh. Máy hơi nước xuất hiện, các nhà máy mọc lên khắp nơi, nông dân kéo vào thành phố để làm việc. Đây là giai đoạn thay đổi hoàn toàn lịch sử nhân loại, nhưng đồng thời cũng cực kỳ tàn nhẫn với tầng lớp lao động. Ở Anh thời đó, nhiều công nhân làm việc 14-16 tiếng một ngày, nhà máy đầy bụi than, nóng nực và thiếu oxy. Trẻ con mới 8 đến 10 tuổi cũng phải chui vào hầm mỏ hoặc đứng bên trong máy dệt cả ngày. Có những khu lao động nghèo tại London hay Manchester mà tuổi thọ trung bình chỉ hơn 20 một chút. Công nhân ngủ cạnh máy móc vì quá kiệt sức, cuộc sống gần như chỉ xoay quanh làm việc. Điều đáng sợ nhất là lúc này thời gian bắt đầu được định giá bằng tiền. Trước đó con người làm việc để tồn tại, nhưng xã hội công nghiệp biến từng phút thành tài sản kinh tế. 1 phút máy dừng là thiệt hại, 1 giờ công nhân nghỉ là mất lợi nhuận. Chủ nhà máy bắt đầu kiểm soát thời gian cực kỳ chặt chẽ. Có nơi còn cố tình chỉnh đồng hồ sai để công nhân làm thêm mà không biết. Đó cũng là lúc câu nói thời gian là tiền bạc ra đời. Ngày nay thì bình thường, nhưng thế kỷ 19 nó giống như một triết lý. Con người không còn sống theo tự nhiên nữa mà sống theo nhịp chạy của máy móc. Có một chuyện rất thú vị trong lịch sử lao động châu Âu. Trước khi có ngày cuối tuần hiện đại, nhiều công nhân đã từng tự tạo một ngày nghỉ, nói tóm lại là ngày nghỉ lậu, gọi là Saint Monday, tức là thứ Hai Thánh. Thật ra chủ yếu là cái cớ để nghỉ. Công nhân thời đó thường nhận lương vào thứ Bảy, Chủ nhật đi nhà thờ rồi tụ tập uống bia, ăn uống, gặp bạn bè, và đến thứ Hai thì nhiều người nghỉ luôn. Đơn giản vì họ muốn có thêm chút thời gian sống như con người. Họ quá mệt sau cả tuần lao động và họ cần được thở. Điều này khiến giới chủ rất khó chịu. Nhà máy công nghiệp cần hoạt động liên tục, chỉ cần vài người nghỉ là ảnh hưởng đến cả dây chuyền sản xuất. Nhưng từ góc nhìn của người công nhân, họ đang làm một việc rất quan trọng, dành lại thời gian sống cho bản thân. Đây thật ra là một cuộc chiến tâm lý rất lớn trong xã hội công nghiệp. Một bên muốn tối ưu hóa lợi nhuận bằng cách tận dụng mọi giờ lao động, một bên muốn có thời gian nghỉ ngơi để cảm thấy mình vẫn còn là con người. Và cuối cùng, cuộc chiến ấy dần biến thành các phong trào lao động khổng lồ. Nhiều người nghĩ phong trào công nhân ngày xưa chủ yếu đòi tăng lương. Thật ra, một trong những mục tiêu to lớn nhất của họ đó là giảm giờ làm, bởi công nhân thời đó không có cuộc sống riêng. Thế là hàng loạt phong trào lao động nổ ra ở Mỹ và châu Âu. Khẩu hiệu nổi tiếng nhất thời đó là 8 giờ làm việc, 8 giờ nghỉ ngơi và 8 giờ cho cuộc sống. Cuối thế kỷ 19, đây giống như một cuộc cách mạng về mặt suy nghĩ. Năm 1886 tại Chicago, hàng chục nghìn công nhân xuống đường đòi ngày làm việc 8 tiếng.
Các cuộc biểu tình dẫn đến bạo lực, đánh bom và nổ súng khiến nhiều người thiệt mạng. Từ đó, Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 mới giờ được hình thành. Điều quan trọng cần nhớ là cuối tuần không phải món quà ông chủ ban phát, nó được giành lấy bằng đình công, biểu tình và cả máu. Hàng triệu người lao động đã chiến đấu hàng chục năm để có được thứ mà ngày nay chúng ta xem là bình thường và nghiễm nhiên. Nhưng điều thú vị nhất là người giúp khái niệm 2 ngày nghỉ cuối tuần phổ biến khắp thế giới lại không phải là một lãnh tụ công nhân mà là một ông chủ tư bản rất thực dụng. Đầu thế kỷ 20, xuất hiện một nhân vật làm thay đổi hoàn toàn xã hội hiện đại, Henry Ford, người sáng lập hãng xe Ford lừng danh. Năm 1914, Ford gây sốc toàn nước Mỹ khi tăng lương công nhân gần gấp đôi lên 5 đô một ngày. Thời đó đây là mức lương rất cao, nhiều doanh nghiệp nghĩ ông bị điên vì trả lương quá hậu hĩnh. Nhưng Henry Ford không làm từ thiện, ông nhìn thấy thứ mà người khác chưa thấy. Ford hiểu rằng công nhân không chỉ lao động, họ còn là khách hàng trong tương lai. Nếu công nhân được trả lương cao hơn, họ sẽ tiêu tiền nhiều hơn, họ sẽ mua quần áo, đồ ăn, giải trí và thậm chí mua luôn chiếc xe Ford mà họ đang sản xuất. Đây gần như là khoảnh khắc chủ nghĩa tiêu dùng hiện đại được sinh ra. Rồi đến năm 1926, Ford tiếp tục đưa ra quyết định lịch sử, áp dụng tuần làm việc 5 ngày, tức là nghỉ 2 ngày cuối tuần. Và từ đây, cả thế giới cũng bắt đầu thay đổi. Ford hiểu rằng nếu con người chỉ làm việc liên tục thì họ không có thời gian mà tiêu tiền, mà chủ nghĩa tư bản hiện đại muốn tăng trưởng mạnh thì dân phải mua sắm liên tục. Muốn bán ô tô phải có người đi chơi cuối tuần, muốn bán quần áo phải có người đi dạo phố, muốn bán đồ ăn, điện ảnh, du lịch, giải trí phải có thời gian rảnh. Nói cách khác, cuối tuần không chỉ giúp người công nhân hồi phục sức lao động, nó còn tạo ra cả một nền kinh tế tiêu dùng khổng lồ. Và đây là lúc vòng lặp hiện đại xuất hiện, con người làm việc để kiếm tiền, dùng cuối tuần để tiêu tiền để giải trí, rồi quay lại làm việc để tiếp tục kiếm tiền. Chính vòng lặp này đã giúp kinh tế thế giới bùng nổ suốt thế kỷ 20. Các trung tâm thương mại, bóng đá, điện ảnh, du lịch, quán cà phê, hàng không đều lớn mạnh nhờ cuối tuần. Nhiều thành phố du lịch trên thế giới gần như sống bằng đúng 2 ngày thứ Bảy và Chủ nhật. Nhưng điều trớ trêu là sau hơn 100 năm đấu tranh để có cuối tuần, con người hiện đại lại đang mất nó theo một cách khác. Ngày xưa, rời xa nhà máy là hết việc, còn ngày nay, điện thoại nằm cạnh gối ngủ, tin nhắn công việc đến cả đêm, sếp gửi email, nhiều người đi du lịch vẫn phải họp online. Con người hiện đại sống tiện nghi hơn tổ tiên rất nhiều nhưng lại luôn cảm thấy thiếu thời gian. Đó là lý do vài năm gần đây, cả thế giới đang nói rất nhiều về kiệt sức tinh thần vì làm việc quá tải. Và cũng vì thế, nhiều nước bắt đầu thử nghiệm tuần làm việc 4 ngày. Điều thú vị là ở một số nơi năng suất gần như là không giảm. Điều này giúp nhân loại bắt đầu đặt câu hỏi, có khi nào con người thực sự không cần làm việc nhiều đến vậy hay không? Nhìn rộng hơn, cuối tuần chính là bản hợp đồng lớn nhất giữa con người và nền kinh tế hiện đại. Người lao động được nghỉ ngơi, doanh nghiệp có nhân viên khỏe mạnh hơn, xã hội có thời gian cho gia đình và giải trí, nền kinh tế có thêm hàng tỷ giờ tiêu dùng. Nhưng đồng thời cuối tuần cũng là một vòng xoáy của hiện đại, làm việc để kiếm tiền, tiêu tiền để cảm thấy hạnh phúc, rồi lại tiếp tục làm việc. Sướng như thứ Bảy Chủ nhật, rồi lại cảm thấy oải như ngày thứ Hai. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.